Cậu nhóc kia đang làm gì vậy? Đã bảo cậu rồi, 2 tháng đầu khi phụ nữ mang thai không được ở gần nhau đâu. Cẩn thận kẻo thằng nhóc nhà tôi lại gây chuyện rồi bị bắt của tang đấy. Dứt lời, Vu Xuyên lập tức buông tay Lê Hoa ra. Em về nhà hầm xương sườn trước đi. Nếu em không khỏe thì anh Ban cũng ngày về anh sẽ ngay. qua. Yên tâm, thằng nhóc đó chưa đủ để bắt thóc anh đâu. Hai người đang nói gì bí hiểm thế? Thằng nhóc này chắc lại đang giấu giếm điều gì đây? Hai người nhìn nhau cười khẽ. Không ai đáp lại câu hỏi. Phản ứng của Lý Hữu Tài thật kỳ lạ, làm Vu Xuyên muốn đánh cho hắn một trận để lộ nguyên hình. Động tác của Vu Xuyên rất nhanh. Lê Hoa còn chưa kịp hầm xong xương sườn, anh đứng khoanh tay bên cạnh cô. Cũng không nói gì, chỉ trưng ra vẻ mặt đầy đắc thắng. Mê mơ, cậu học hành kiểu gì mà cái này cũng không biết. Đừng có thái độ với anh chứ. Lê Hoa lờ luôn, gái nhỏ, không thèm để ý đến anh. Mê mơ, cậu học hành kiểu gì mà cái này cũng không hiểu. Sao lại không biết? Cô bé à, đừng có tỏ ra khó chịu nữa. Lê Hoa vẫn phớt lờ anh. Sau khi trò chuyện cảm xúc với Lý Hữu Tài xong, theo như cậu nói, cho nó một trận nhẹ thôi. Xương cũng không gãy, nhưng tôi cố tình đánh nhiều phát vào mặt hơn. Cái kính to đùng của cậu ta bị tôi làm hỏng rồi. Ôi, cậu ác thật đấy. Cậu ta chắc đau lòng chết mất. Ha ha ha, cái kính đó là hồi đi học dùng tiền trợ cấp của trường mua đấy. Mua loại kính đắt nhất, hiệu Kim Vũ. Ồ, cậu quen cậu ta ghê nhỉ? Biết cả thương hiệu kính của người ta cơ mà. Không phải tôi cố ý để ý đâu. Chúng tôi cùng khóa mà. Cậu ta lúc nào cũng giả vờ. Bạn không nhận ra à? Giọng cậu ta khác hẳn giọng địa phương quê mình. Liễu Lạp Mai chính là học theo mẹ cậu ta, không gọi niang mà gọi ma mơ. Đánh chính là loại giả vờ như cậu ta. Cậu không để cậu ta nhìn thấy mặt cậu chứ? Đừng coi thường chồng em. Anh không phải loại gà mờ vừa đánh người vừa để bị phát hiện đâu. Được rồi, rửa tay chuẩn bị ăn cơm đi. Vu Xuyên cảm thấy Lê Hoa đang giấu anh điều gì đó. Tại sao cậu ta lại hợp tác với Liễu Lạp Mai để đối phó em? Đây là ân oán giữa em và Liễu Lạp Mai. Có lẽ cậu ta muốn giúp Liễu Lạp Mai. Em không nghĩ vậy. Thằng nhóc này từ lâu đã để ý em rồi. Hồi em học trung cấp, ở ký túc xá, cả làng đều đồn thổi hai người yêu nhau. Lúc đó anh đã thấy ghét cậu ta rồi. Đồn thổi là do cậu ta tung ra, không phải anh. Anh biết rõ cậu ta cố tình bôi nhọ danh dự của em. Muốn cưới em mà không tốn tiền. Không, cậu ta muốn mẹ em phải đưa tiền thêm cho cậu ta. Nhưng mẹ vợ anh thông minh lắm. Làm sao mắc mưu cậu ta được. Lúc đó anh liền kéo cậu ta ra chỗ vắng người. Đánh cho một trận. Sau đó cậu ta mới im lặng, chủ động bác bỏ tin đồn. Lê Hoa ngạc nhiên vô cùng. Kiếp trước cô hoàn toàn không biết những chuyện này. Những chuyện này xảy ra khi nào vậy? Đều là chuyện cũ rồi. Em không hỏi thì anh cũng chẳng muốn nhắc lại. Vu Xuyên không kể cho Lê Hoa. Lúc đó tin đồn trong làng lan truyền rất khó nghe. Con cái trong làng bị đồn như vậy, hầu như rất khó lấy chồng. Thì ra từ sớm như vậy cậu ta đã tính kế em rồi. Nếu em cảm thấy chưa hả giận, anh sẽ tìm cơ hội nhốt cậu ta vào bao lần nữa. Không cần vội, cứ xem phản ứng của cậu ta đã. Suốt đêm hôm đó, Lý Hữu Tài không tài nào chợp mắt nổi. Cậu ta lật qua lật lại, suy nghĩ xem ai đã đánh mình. Không lẽ là Vu Xuyên? Nhưng không đúng. Không thể nào, tớ cũng đâu có đắc tội gì với Lê Hoa hay Vu Xuyên. Ít nhất là bây giờ thì không. Lý Hữu Tài không ngờ rằng Lê Hoa đã tái sinh. Những việc xấu xa cậu ta từng làm kiếp trước, Lê Hoa đều biết rõ. Sáng hôm sau, vợ hàng xóm sang chơi. Đứa trẻ vừa nhìn thấy Lý Hữu Tài liền khóc thét lên. Dỗ thế nào cũng không ngừng. Đứa trẻ này, không lẽ đã nhìn thấy thứ gì đó không sạch sẽ? Em phải nhờ bà Tư giúp xem thử. Những thứ không sạch sẽ. Lời này khiến Lý Hữu Tài lạnh cả sống lưng. Cậu ta nhìn trái nhìn phải. Cảm giác căn nhà đất cũ nát của mình bốn bề đều gió lùa. Âm u đến rợn người. Cậu vội vàng ra ngoài định phơi nắng cho đỡ sợ. Đi chưa được mấy bước thì gặp ngay ba anh em nhà họ Dương. Người có học thức à, đằng sau cậu có một người phụ nữ. Lý Hữu Tài quay đầu lại. Ban ngày ban mặt làm gì có ai. Đừng nói bậy. Thật mà, tóc dài lắm. Hình dáng còn hơi giống Lê Hoa nữa. Chỉ là nhỏ hơn và gầy hơn Lê Hoa chút thôi.
Bên này, Lê Hoa đang định ra ngoài, thì cô hàng xóm đã tới. Lê Hoa đi đâu vậy? Tớ đi hợp tác xã mua đồ. Con trai sao thế? Đừng nhắc nữa, tớ sang nhà Lý Hữu Tài chơi. Đứa trẻ vừa thấy Lý Hữu Tài liền khóc thét lên. Dỗ thế nào cũng không ngừng. Tớ tính nhờ bà Tư xem giúp. Cậu nghĩ có phải nhà họ có gì đó không sạch sẽ không? Tớ thấy hôm nay Lý Hữu Tài trông kỳ lạ quá. Không biết nữa, tớ với cậu ta không thân. Bị Vu Xuyên đánh cho sưng hết cả mặt mũi. Trẻ con nhìn vào không khóc mới lạ. À hả? Vậy tớ phải hỏi bà Tư xem. Biết đâu có gì không sạch sẽ thật. Không cần xem đâu, cậu đưa đứa trẻ về nghỉ ngơi là ổn thôi. Lê Hoa nhẹ nhàng vuốt ve đứa trẻ. Quả nhiên nó không khóc nữa. Cô hàng xóm dẫn đứa trẻ về nhà. Lê Hoa mua kẹo ở hợp tác xã cho ba anh em nhà họ Dương. Cô biết Lý Hữu Tài rất tin vào phong thủy và ma quỷ, nên bảo ba anh em nhà họ Dương cố ý nói những lời đó với Lý Hữu Tài. Trở về sân nhà, Lê Hoa xách nửa thùng nước ra, rải đều nước lên mặt đất trước sân. Cậu làm gì vậy? Cậu đi lại không có tiếng động à? Ở xa tớ đã thấy cậu lén lút rồi. Nhìn hàng xóm không vừa mắt, muốn gây sự à? Giờ trời lạnh, nước đổ xuống đất sẽ nhanh chóng đóng băng. Người qua đường không để ý sẽ dễ bị ngã. Đồng chí Vu Xuyên, tớ giao cho cậu nhiệm vụ khó khăn này. Lát nữa cậu lên mái nhà phơi nắng, đồng thời nhắc nhở người tốt đừng bị ngã. Còn kẻ xấu thì đừng quan tâm. Ai là người tốt, ai là kẻ xấu? Người xấu trong thôn chẳng phải chính là cậu ta sao? Dù sao cậu tự quyết định đi. Nếu làm không xong thì đừng lên giường nữa. Tiểu nương tử này cứ dùng chuyện lên giường để uy hiếp tớ. Tớ là loại người dễ bị uy hiếp sao? Để cái thang lên mái nhà đâu rồi? Khi Lý Hữu Tài tới cửa, Lê Hoa đang phơi nắng trong sân. Sao cậu tới đây? Sao lại thành ra như vậy? Lý Hữu Tài toàn thân lem luốc, mặt mũi sưng vù, trông đáng sợ vô cùng, đủ dọa khóc cả bọn trẻ trong thôn. Tớ tìm bà Tư xem giúp chút việc. Đường trước nhà cậu đầy binh lính, nên dọn đi. Tớ sẽ gọi Vu Xuyên, bảo cậu ấy dọn. Đến lúc cần người, lại không biết chạy đi đâu mất. Thật phiền chết đi được. Vu Xuyên ngồi trên mái nhà khẽ nhổ một ngụm nước bọt. Người có học thức thật sự nham hiểm. Nhìn Lý Hữu Tài vào nhà mẹ vợ rồi. Lê Hoa khẽ nhếch mép cười. Cá đã cắn câu rồi. Gọi tôi lên đây làm gì? Cô nàng xấu tính này chắc đang hả hê khi thấy cậu ta gặp xui. Đâu có, cậu phải tỏ thái độ với tớ đi chứ. Lát nữa sẽ khiến cậu vui hơn nữa. Không cần đâu. Vậy thì để tớ giúp cậu tỏ thái độ. Bên trong căn phòng, Lý Hữu Tài nào biết rằng cặp đôi vừa lừa cậu ta thảm hại. Đang ở trên mái nhà phát cẩu lương khoe tình cảm đây này. Bà Tư, cháu có việc muốn nhờ bà. Đừng nói gì cả, để bà tính toán đã. Vương Thúy Hòa nhắm mắt lại, ra vẻ thần bí tính toán. Cậu đang cố gây rồi đấy à? Chuyện này khó giải quyết lắm, đẹp mặt chưa? Thật sự là xui tận mạng. Chuyện này không dễ giải quyết đâu. Bà Tư, bà giúp cháu xem thử đi. Cháu có bị cái gì quấn thân không? Chắc chắn là bị quấn thân rồi. Có điều kiện thì phải quấn. Không có điều kiện thì cũng phải tạo điều kiện mà quấn. Bà có nhìn thấy thứ quấn thân cháu là nam hay nữ không? Là nữ. Sao cơ? Vương Thúy Hoa đảo mắt, lắc đầu. Khó xử lắm. Lý Hữu Tài móc trong túi ra tờ 5 hào, đặt lên giường, vẫn khó xử lắm. Lý Hữu Tài lại móc thêm 5 hào, lại đặt lên giường. Vẫn khó xử lắm. Vẫn khó xử lắm. Bà Tư, cháu chỉ có từng này thôi. Vương Thúy Hoa mở mắt ra. Ánh mắt sáng rực nhìn chằm chằm vào ngực Lý Hữu Tài. Cây bút máy kia kìa, ông tiên giả nói rồi. Trên người cậu có một thứ đồ vật, gây rắc rối cho cậu rồi. Vương Thúy Hoa nghĩ bụng, con cái sau này học hành chắc sẽ cần dùng đến cây bút máy. Chúng phóc luôn. Lý Hữu Tài lúc đầu còn không tin lắm. Nhưng vừa nhắc đến bút cậu máy, lập tức tin, vì cây bút này là Lê Hoa chọn giúp cậu. Cậu cứ ùa mãi ở đó làm gì? Nghĩ gì thế? Đưa đây mau. Lý Hữu Tài rất do dự. Đây là món đồ gắn bó gần gũi nhất giữa cậu và Lê Hoa. Phải lấy đúng cái này sao? Cũng có thể giữ lại. Không sợ thứ đó tiếp tục quấn thân cậu à? Giữ thì cứ giữ. Thứ này cần nhờ ông tiên già đưa đi.
Còn lại không cần cậu lo nữa. Đưa đi rồi sẽ không có chuyện gì nữa. Nhưng cũng không hẳn thế. Cậu còn phải làm thêm chút việc nữa. Khi Lý Hữu Tài vừa ra khỏi cửa, một chân từ bên cạnh thò ra. Lý Hữu Tài lập tức bị vấp ngã sấp mặt. Ái, cậu làm gì mà cứ gâu gâu vậy? Tớ đâu phải Lữ Động Tân. Sao? Cậu nhận mẹ tớ làm chủ rồi à? Nhị lang thần làm chủ nhà thì chạy ra gâu gâu với tớ à? Lời nói ẩn ý rằng Lý Hữu Tài là một con chó. Tớ đi đường của tớ, cậu lại chạy tới quấy rầy tớ. Vậy thì chúng ta phải nói chuyện rõ ràng đây. Tớ chuẩn bị đồ ăn cho chó nhà tớ, cậu lại dẫm lên, làm mất thẩm mỹ cả món ăn. Chó cũng chẳng buồn ăn nữa. Tớ thấy chó nhà tớ đánh cậu đấy, sao nào? Lúc này Lý Hữu Tài mới để ý thấy dưới chân mình dẫm phải một thứ. Có thật, cậu thiếu đạo đức quá. Ai lại chủ động cho chó ăn cái này chứ? Người ta vẫn nói chó không bỏ được thói ăn phân. Còn cậu thì không bỏ được thói bị đánh. Cậu gào cái gì với ai vậy? Tớ không đập cậu xuống đất. Thì cậu không biết mình là cây cỏ à? Nói xong liền lao vào đánh Lý Hữu Tài túi bụi. Ngày xưa tớ đã nói gì? Bảo cậu đừng có bén mảng đến gần Lê Hoa. Vậy mà cậu còn tự nhiên đến tận cửa. Sao? Thích nhìn vợ người khác lắm mà. Tớ đã bảo rồi, đừng có dám nghĩ đến cô ấy. Gặp cậu một lần là đánh một lần. Cách đánh của Lê Hoa trước đây quá nhẹ nhàng, không hợp với một người đàn ông thực thụ như tớ. Nó hạn chế khả năng phát huy của tớ hoàn toàn. Tớ đến tìm mẹ cậu, không phải đến tìm Lê Hoa. Tìm cái đầu to tổ bố của cậu. Cậu không chịu xin lỗi tớ à? Tớ sẽ đập răng cậu rụng hết bây giờ. Anh Xuyên, em sai rồi. Em không nên không chào anh, rồi tự tiện đến làm phiền hai người. Em thật sự không có ý gì với vợ anh. Anh tha cho em đi. Phi, đàn ông mà sống không có chút khí phách gì cả. Nếu tớ sống như cậu, đã sớm tự té chết mình rồi. Không mau cút đi. Vâng vâng, em đi ngay đây. Lý Hữu Tài lủi thủi chạy nhanh về phía trước. Đợi khi xa khỏi tầm mắt Vu Xuyên mới dám dừng lại. Đồ khốn kiếp, dám tỏ ra mạnh mẽ với tớ. Một ngày nào đó sẽ khiến cậu quỳ xuống, gọi tớ là cha. Với cái tính cách thô lỗ này của cậu, Lê Hoa sớm muộn gì cũng sợ chạy mất. Vu Xuyên thu dọn xong, liếc mắt đưa tình với Lê Hoa đầy nghịch ngợm. Vui chưa? Thế nào, anh trai có khiến em vui hơn không? Đây chẳng phải sướng hơn nhiều so với việc đổ nước chứ. Cảnh tượng vừa rồi, Lê Hoa nhìn chăm chú đến mức không chớp mắt, sợ bỏ lỡ bất kỳ chi tiết thú vị nào. Mê mơ, cũng tạm tạm. Vu Xuyên thấy cô cố tỏ ra cứng miệng, muốn tiếp tục trêu cô. Đúng lúc đó, Vu Kiều Kiều đột nhiên xuất hiện. Hai người đứng ngoài này như hai con nai ngơ làm gì thế? À, chân lại đau rồi hả? Anh giúp em xoa bóp đây. Đột nhiên trong nhà truyền ra tiếng gầm. Vu Kiều Kiều, cút vào đây ngay. Á, cứu tôi với. Nói xong câu đó, cô bé liền chạy biến mất. Tiểu quỷ kia đâu rồi? Xong rồi, cứ mãi bênh vực tiểu quỷ đó đi. Hắn Huy đâu? Vào đây giúp mẹ xoa bóp người. Vương Thúy Hoa đứng một chân như gà múa, định đá vào mông mẹ để giải tỏa cơn giận. Sao lại thế này? Vương Thúy Hoa dẫn hai người vào trong nhà. Trên giường bày đầy những cuốn sách bị vẽ bậy. Các người nhìn xem con nhóc này giấu cái gì trong cặp sách. Lê Hoa tiện tay cầm một quyển sách lên xem. Con nhóc này có năng khiếu hội họa thật đấy. Lý Bạch bị cô bé biến thành biểu tượng thời đại mới. Bên cạnh còn nguệch ngoạc chữ Vu Xuyên siêu vẹo. Bức tranh này khá hay đấy chứ. Gửi nó đi học vẽ truyện tranh thì hợp hơn. Toán được 5 điểm. Văn không điểm. Con dám giấu bài thi giữa kỳ. Lừa mẹ bảo điểm chưa công bố. Ôi trời, mẹ không thở nổi nữa rồi. Ha ha ha, còn kém hơn cả tôi nữa. Ngày xưa anh thi được bao nhiêu điểm? Tôi hồi bằng tuổi này, toán vẫn được hơn 20 điểm cơ. Ai như cậu, chỉ được có 5 điểm. Ha ha ha, Lê Hoa bắt đầu cảm thấy thương cho giáo viên của hai anh em này. Tôi đã dạy nó từ lâu, thi xong đừng giấu bài thi. Thật là ngốc nghếch. Lê Hoa hơi ngạc nhiên, không ngờ cậu ấy cũng có suy nghĩ này. Ăn trộm bút đỏ của thầy cô, viết thêm số 90 trước số 5.
Thêm số 10 phía trước. Con nhóc này lời đến mức chẳng buồn sửa điểm. Quá bất hiếu. Cậu cũng chẳng làm ra được cái bánh nào tốt đẹp. Ngày xưa cậu cũng vậy, lừa tôi như thế. Bây giờ lại để em gái lừa tiếp. Sau này nếu không lấy được chồng, cậu nuôi nó đi. Thêm đôi đũa thôi mà. Lại không nuôi nổi à? Mẹ ơi, đừng đá nữa. À, vẫn là vợ tôi biết thương tôi. Nó da dày, lại mặc áo bông, nên chẳng đau gì đâu. Chẳng biết thương mẹ. Để mẹ lấy dây sắt đây. Nhìn nó là bực mình. Lê Hoa, cô đừng đến gần thằng ngốc này. Kẻo cái sự ngốc của nó chuyển sang đứa trong bụng cô đấy. Tối nay cháu ngủ với bà. Nghe lời bà. Vu Xuyên nghe nói quyền lên giường sắp bị tước mất, thì lập tức phản đối. Chưa đầy 1 phút, Dư Kiều Kiều đã bị anh trai túm về. Dư Thiết Căn, cậu không phải là người tốt. Vì phụ nữ mà phản bội em gái ruột của mình, thì không điểm mà còn có lý à? Đi xin lỗi mẹ ngay. Rất nhanh cửa đóng lại. Bên trong vang lên bài ca Mẹ Hiền Con Thảo. Lê Hoa sợ bà mẹ đánh hỏng đứa trẻ, muốn vào xem thử. Đừng cản, cản cũng không được đâu. Nếu con bé không chịu trận này, trong nhà sẽ không yên ổn được. Vu Xuyên quay đầu nhìn mẹ, mắng Kiều Kiều không biết phấn đấu, rồi bắt đầu khóc. Cha chết sớm quá. Ông xã, ông chết thật là đáng trách. Sao đi sớm thế? Mang tôi đi cùng luôn thì tốt rồi. Khóc khoảng 1 phút, rồi lại mắng thêm vài câu. 1 phút sau, tiếng gầm rú đột nhiên ngừng lại. Xong việc nghỉ ngơi thôi. Mưa tạnh trời sáng rồi. Vương Thúy Hoa mở cửa ra, vẻ mặt tươi cười, như thể chẳng có chuyện gì xảy ra. Kiều Kiều ngồi trên giường, vui vẻ nghịch cây bút máy mới của mình, không hề có chút nhận thức hay hối lỗi nào về sai lầm. Lê Hoa không chịu nổi nữa. Cô ấy cần phải hành động. Sau khi ăn tối, cô gọi riêng Kiều Kiều vào phòng. Con muốn làm gì khi lớn lên? Làm nhị thần sao? Lê Hoa cảm thấy rối loạn. Ở nông thôn, nhảy đại thần thường có 2 người, một đại thần và một nhị thần. Vương Thúy Hoa chỉ có một mình, không đúng chuẩn lắm. Năm sau con không học nữa, về giúp mẹ làm nhị thần. Giáo viên nói con có tố chất phù hợp nhất để kế thừa nghề của mẹ. Về làm đại thần. Nói linh tinh, có sai đâu. Mẹ con lợi hại như thế nào chứ? Một mình nuôi được cả con và anh trai. Mẹ rất giỏi. Chúng ta sau này phải hiếu thuận với mẹ thật tốt. Nhưng con nghĩ mẹ càng mong con học hành tử tế để thi đại học. Học hành có ích gì? Con muốn nhảy đại thần. Chị học giỏi như vậy thì có ích gì? Cuối cùng chẳng phải vẫn lấy anh trai con sao? Kiều Kiều kiên quyết theo đuổi lý tưởng và bổ thêm một nhát vào Lê Hoa. Mẹ ngủ chưa? Sao? Kiều Kiều nói với con rằng nó muốn bỏ học. Về để làm nhị thần cho mẹ đấy. Bà đừng giận. Trẻ con lớn như vậy, có những suy nghĩ viển vông cũng là chuyện bình thường. Bà có thể để con dạy dỗ nó không? Thế thì tốt quá. Tôi cũng không mong con bé giỏi như cô trở thành sinh viên trung cấp. Ít nhất cũng phải học hết cấp 2. Cấp 2 chắc chắn không đủ. Sau này phải thi đại học. Hiện tại bằng trung cấp còn được trọng dụng, nhưng vài năm nữa sẽ không ai công nhận nữa. Nó hừ một tiếng. Tôi có cách để dạy dỗ nó tốt. Chỉ là có việc muốn bàn với bà. Vu Xuyên cô đơn ngồi trong căn phòng phía tây. Không chịu nổi nữa rồi. Đang định đi cướp vợ về đây. Lê Hoa mở cửa bước vào. Biết ngay là cậu sẽ nhớ tôi mà. Tôi đến đây để nói chuyện với cậu. Giữa đêm khuya không ngủ, có chuyện gì thế? Về Lý Hữu Tài ấy,